Cái người phụ nữ này rốt cuộc có thể lười đến mức nào chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm việc rồi. Còn cô nàng này thì ngủ một giấc đến tận lúc mặt trời lên cao. Giặt đồ nấu cơm không biết mà gánh nước chặt củi cũng không làm. Thế mà cái người được cưng chiều nhất lại chính là cô ấy. Nhà tôi có việc nên ông ấy đi tìm người rồi. Mọi người cứ ăn trước đi nhé. Ông ấy sẽ về ngay thôi mà. Hai chị em nghe mà ngơ ngác chẳng hiểu chuyện gì. Họ đang nhìn mấy quả đào vừa đỏ vừa to. Mắt ai nấy đều sáng rực. Lưu Thị lại nghe ra ẩn ý sâu xa bên trong. Xem ra phần lớn là đi tìm thằng nhóc xem mắt kia rồi. Giờ này chắc là mọi người cũng đói rồi nhỉ. Mọi người cứ ăn trước đi. Tôi đi nấu cơm xào mấy món đây. Trưa nay cứ ở lại đây mà ăn cơm nhé. Thím ơi không cần đâu à, không cần đâu. Cần chứ. Đợi chút nhé, nhanh làm đấy. Nói xong bà ấy liền đi thẳng vào bếp. Ngăn cũng chẳng ngăn nổi luôn. Một lúc sau lại nghe thấy tiếng tính toán vang lên ngoài sân. Lưu Thị thấy không ổn chút nào. Không đến nhà người ta liền lấy ra miếng thịt ba chỉ vừa mới mua. Xách thẳng vào trong bếp đưa cho chủ nhà. Chúng tôi nhiều miệng ăn thế này, thật sự là làm phiền gia đình quá đi mất. Ôi dao có gì đâu mà phiền. Lưu Thị trực tiếp đặt miếng thịt xuống, rồi quay người đi thẳng ra ngoài. Thôi thì sát chút muối vào miếng thịt vậy, để lát nữa cho hai đứa nó mang về. Làm gì có đạo lý nhà gái lần đầu đến xem mắt mà lại phải mang thịt đến bao giờ chứ. Lúc này có một bà cụ đẩy cửa đi vào. Liếc mắt đã thấy ngay bà Mai Chịu cùng với hai cô gái có khí chất vô cùng xuất chúng. Ai chả có khách quý đến chơi này. Tôi bảo này thím nó ơi, xem kìa chúng tôi chẳng chuẩn bị được gì chu đáo cả. Con phải chuẩn bị gì nữa đây? Nhìn xem cả một cái bàn lớn bày đầy đồ thế này rồi. Mau qua đây ngồi cùng cho vui đi. Lưu Thị cảm thấy gia đình này rất dễ chung sống. Vũ Đồng mà gả qua đây chắc chắn sẽ không chịu. Hai cái đứa này cứ lầm lì như hũ nút ấy, chẳng biết chào hỏi người lớn gì cả. Bà liền kéo Phương Vũ Đồng một cái. Chào thím đi mày. Đào nhà thím thật sự rất ngon ạ. Vừa ngọt lại vừa đỏ nữa, trái nào trái nấy đều to hi hi hi. Mắt Phương Vũ Đồng cười cong cong như vầng trăng, dáng vẻ kiều diễm cùng giọng nói ngọt ngào như rất mật, khiến người ta vừa nhìn đã thấy yêu mến. Cháu thích ăn lắm à? Thế thì cứ ăn nhiều vào nhé. Bà ấy thầm tính toán ở trong lòng, thằng con út chẳng ra sao nhà mình mà cưới được cô gái xinh đẹp như thế này thì đúng là tổ tiên hiển linh rồi, ha ha ha. Sau này nếu muốn ăn thì cứ việc đến nhà thím nhé. Nhà thím trồng những mấy cây đào lận đó. Còn có rất nhiều loại cây ăn của khác nữa. Nhiều thế à? Đúng rồi đó, lát nữa để Trần Gia Phú anh trai dẫn các cháu đi hái nhé. Nó leo cây nhanh lắm đấy. Cứ như là con khỉ vậy đó. Sao mà anh ấy giỏi thế à? Ha ha ha, bà Mai nói chắc là cô gái này phải không? Cô này trông cũng không tệ chút nào. Tuy là không xinh đẹp bằng cô kia, nhưng với cái danh tiếng chẳng ra gì của con trai mình, cưới được cô ấy đã là phúc đức 8 đời rồi. Mê mơ Lý Thị càng nhìn càng thấy vô cùng ưng ý. Ha ha, Lý Thị bận rộn trong bếp một hồi, chẳng mấy chốc đã dọn xong các món ăn ngon đó này. Rồi phải không, cơm nước xong rồi đây, ra ngay đây. Để cháu giúp thím bưng canh ạ. Cái tính chăm chỉ của Tuyết Mai lại trỗi dậy rồi. Cô nhanh nhỏ thu dọn đồ trên bàn trước cả Lý Thị. Hành động này làm Lý Thị sướng rơn cả người, khen ngợi cô nàng không ngớt lời luôn. Bà Mai Chịu nhìn Tuyết Mai mà thấy bất lực, lười thì quá lười, chăm thì lại quá mức siêng năng. Lại nhìn sang Phương Vũ Đồng vẫn đang ngồi im bất động, đúng là đau hết cả đầu mà. Bà vội vàng nhắc khéo Tuyết Mai đứa nhỏ này vốn rất chăm chỉ. Nhà họ Trần không biết mấy kiếp tu hành mới gặp may, mới câu được một nàng dâu tốt như thế này đấy. Thím bảo là đứa nhỏ này đã đính hôn rồi sao? Đúng vậy đó chị dâu ạ. Thế thì thật là đáng tiếc quá. Cho đến khi bà Mai Chịu âm thầm gật đầu với Phương Vũ Đồng, bà ấy mới không chắc chắn mà nhìn về phía cô gái đang ăn đào. Cô gái xinh đẹp với vẻ mặt đầy thỏa mãn kia. Cô gái này tuy là có hơi lười một chút, nhưng đang làm khách thì như vậy cũng coi là bình thường. Với điều kiện hiện tại của con trai mình, nếu mà cưới được một nàng dâu xinh đẹp thế này thì đúng là thắp hương cao cả sải mới được đấy. Đại ca anh vội vàng hấp tấp làm cái gì thế? Chậm thôi nào. Chú ý phong độ một chút đi chứ. Cái gì cậu bảo vợ tương lai của tôi đến rồi à? Thằng nhóc này giờ mới biết vội vàng à, ha ha ha, phong độ. Chú ý phong độ kìa, đợi tôi với chứ. Lý Thị đang ở trong sân dục mọi người rửa tay ăn cơm thì anh chàng lãng tử Trần Gia Phú đã chạy về tới nơi. Vợ tôi đâu rồi hả mẹ? Ngay lập tức anh ta nhìn thấy Phương Tuyết Mai đang bưng đồ ăn đi qua, trong lòng bỗng thấy có chút thất vọng vì cô ấy chăm chỉ quá. Vợ mà quả nhiều quá thì mệt lắm. Mấy thằng anh em của tôi cưới phải vợ siêng năng quá, đến cả cơ hội đi uống rượu ăn thì cũng chẳng còn nữa là. Lý Thị thấy con trai đứng ngẩn ra đó thì mắng. Nhìn cái gì mà nhìn, đây không phải vợ con đâu. Vợ của con đang ở trong nhà. Mắt Trần Gia Phú bỗng chốc sáng rực lên. Thật à? Nói xong liền sải bước chạy ngay về phía nhà chính. Con vội cái gì mà vội thế? Mau chào thím Triệu của con một tiếng đi, rồi chào cả thím nhà họ Phương nữa. Có ai lại vô lễ như con không hả? Mẹ vội cái gì chứ? Cứ để con xem mặt một cái đã rồi tính sau. Trần Gia Phú lách qua người mẹ mình, chẳng thèm để ý đến mọi người đang ở ngoài sân. Anh ta đi thẳng một mạch vào trong nhà chính. Đứa nhỏ này đúng là giống như lời bà Mai Triệu đã nói, tính tình bay nhảy có hơi hoang dã một chút. Sao mình cứ có cảm giác như là bị mắc lừa ấy nhỉ? Anh ta tiến lại gần phía nhà chính, nhìn thấy bóng lưng yểu điệu của Phương Vũ Đồng, bỗng nhiên anh ta lại thấy có chút lo lắng lạ, không tự chủ được mà bước chân nhẹ nhàng hơn hẳn. Đẹp quá, thật sự là quá sức xinh đẹp. Làn da trắng trẻo mịn màng như trứng gà bóc, mái tóc dài đen bóng mượt mà. Mấy cô gái xinh đẹp nhất trên trấn cũng chẳng bằng một góc của cô ấy. Dù cho có bắt tôi phải làm lụng vất vả mỗi ngày, tôi cũng nhất định phải cưới bằng được cô ấy.